hôm nay ta cùng họp mặt nơi đây, mọi người bên nhau ta hát lời sinh nhật. 1, 2, 3 ta cùng thôi tắt nên. Happy birthday, happy birthday to you. Hey!
mọi người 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 và chị Vân cũng có đôi lời muốn gửi đến tất cả gia đình mình. Con gửi bên các cô các chú sinh nhật con. Cảm ơn mọi người. Người chị, một người phụ nữ mà tất cả chúng ta đây rất là yêu quý và kính trọng, và một người phụ nữ đẹp cả về là nhan sắc lẫn tâm hồn. Chị sẽ có đôi lời để tất cả quý vị ngày hôm nay. Xin chào tất cả anh chị em, hôm nay rất là cảm động như là các cô các chú và anh chị em đến đầy đủ để dự chung vui cùng chị Tây tròn 18 tuổi. Cảm ơn tất cả các cô các chú rồi anh em bạn bè có mặt ở đây ngày hôm nay ạ. Cảm ơn rất nhiều thay mặt đây đây. Xin luôn luôn mãi mãi đồng hành với tất cả mọi người ở đây mãi mãi. Cảm ơn mọi người. Happy birthday to me back.